Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Chuối là trái cây rất giàu dinh dưỡng, tốt cho sức khỏe. Mình hay mua chuối để trong nhà ăn dần, nhưng chuối lại mau chín. Nhiều khi không ăn kịp để chuối chín rụt bỏ phí. Này mình xin chia sẻ với các bạn cách chế biến mứt chuối dẻo, vừa tăng độ thơm ngon của chuối, lại giúp bảo quản chuối được lâu hơn. Đây là đĩa mứt chuối dẻo của mình đây các bạn. Lát chuối màu đỏ rất đẹp, thơm lừng, mùi gừng và me. Với cách chế biến của mình, chuối không hề bị đen và càng để lâu lại càng lên màu đỏ đẹp mắt. Nhìn miếng chuối hấp dẫn không nào? Các bạn nhớ theo dõi đến hết video để biết bí quyết làm mứt chuối dẻo vừa đẹp lại vừa ngon của mình nha. Bạn nào thích nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo của mình nhé. Nào cùng vào bếp thôi. Nguyên liệu để làm mứt chuối dẻo vô cùng đơn giản. Chuối mình chọn chuối chín hơi đậm một chút, không quá chín rụt nha các bạn. Chuối vẫn còn giữ được độ dẻo và tươi. Chuối sẽ bị ngóc sau khi phơi nên mình làm nhiều một chút nhé. Đầu tiên là mình lột vỏ chuối. Chuối mình dùng trái chín vừa phải như vậy. Miếng mứt chuối sẽ không bị nhừ nát. Mứt có độ dẻo và màu sắc của miếng chuối nó cũng sẽ lên rất đẹp nha. Lột hết vỏ chuối và cho vào thau. Lột chuối thì nhanh và đơn giản phải không các bạn? Bây giờ mình sẽ cắt quả chuối này ra làm 3 miếng theo chiều dọc. Cắt ra như thế này khi phơi chuối sẽ nhanh khô hơn và miếng chuối nhìn sẽ đẹp hơn nữa. Bây giờ mình sẽ lấy một cái thau nhỏ nè, hòa đều 150ml rượu và 50ml nước, tỷ lệ là 3:1 á. Mình áo chuối nhanh qua rượu và trải lên khay để đem đi sấy nhé. Đây chính là bí quyết giúp mứt chuối của mình không bị đen và lên màu đỏ đẹp đó các bạn. Xếp chuối vào khay để sấy nè. Bây giờ mình sẽ cho vào lò nướng. Bật chế độ quạt 2 lửa để nhiệt độ 100 độ C và hé cửa lò. Mình sẽ sấy chuối đến khi nào miếng chuối trở nên khô và dẻo. Chuối đổi màu hơi đỏ là được nha. Bạn nào không có lò sấy thì mình đem đi phơi nắng. Khi phơi, nhớ che khăn the để tránh bụi và côn trùng bâu vào. Cứ khoảng 2-3 giờ các bạn nên trở chuối một lần. Mình phơi tầm 4 nắng là được nha. Mình đã sấy chuối được 6 tiếng rồi. Giờ mình lấy ra khỏi lò nhé. Đây, chuối sấy như thế này là được rồi nè các bạn. Wow, miếng chuối trở nên khô dẻo, mật chuối tươm ra rất ngon. Bạn nào không thích ăn quá ngọt thì có thể để như vậy là ăn được rồi đó. Nếu mà muốn bảo quản lâu hơn, tạo hương vị hấp dẫn hơn thì mình ngào qua đường nha. Gừng mình sẽ xắt sợi nhuyễn nè, để chút nữa mình sẽ cho vào ngào chung với chuối luôn. Với 1 kg chuối sấy khô mình dùng 200g đường là vừa. Cho 200g đường vào chảo, thêm nửa chén nước. Bật bếp để lửa vừa quậy cho đường tan hết. Khi đường sôi lên khoảng 1 phút, mình cho chuối vào và cho luôn gừng sắc sợi vào, đảo đều. Hạ lửa nhỏ vừa thôi. Đảo cho đường áo đều xung quanh miếng chuối. Một mẻ chuối dẻo như vậy, thời gian thì khoảng từ 10 đến 15 phút nha các bạn. Lưu ý với mứt chuối dẻo, các bạn ngào đến khi chuối áo đường vừa đủ. Đừng ngào lâu quá, đường sẽ kết tinh bám vào miếng chuối, khiến miếng chuối của mình bị khô và ăn không được ngon nha. Để ý khi nào nước đường cạn vừa như thế này thì tắt bếp nhé. Các bạn nhìn nè, dưới tác động của nhiệt và sự biến đổi của đường, miếng chuối của mình trở thành màu đỏ đẹp mắt chưa? Đừng quên rắc một ít mè để mứt chuối được thơm ngon hơn. Giờ mình bày ra đĩa và thưởng thức thôi. Đĩa mứt chuối dẻo của mình nè mọi người. Miếng chuối được áo một lớp đường bóng bẩy, có gừng và mè nữa, nhìn hấp dẫn quá. Mình thưởng thức thôi, mời các bạn. Miếng chuối dẻo dẻo, dai dai, nhai rất thích. Vị ngọt của chuối hòa quyện với mùi thơm của mè và chút cay nhẹ thơm của gừng nữa, rất là vừa vặn. Để bảo quản, các bạn cho vào hũ thủy tinh, đậy kín và để nhiệt độ phòng. Nếu mà dùng lâu, các bạn nên cho vào ngăn mát tủ lạnh nhé.
Chúc các bạn thành công với món mứt chuối dẻo để món mứt ngày Tết thêm phong phú nhé các bạn. Hãy bấm đăng ký và bấm vào cái chuông để tiện việc theo dõi những video mới của mình nha. Cảm ơn mọi người đã luôn đồng hành và ủng hộ kênh Cô Ba Bình Dương. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.